banner to be placed at Freedom Park. Rồi chào các bạn, là mình cũng livestream trên kênh YouTube rồi nha. Dạ, tôi nghĩ rằng thành phố chúng ta với thị trưởng, phó thị trưởng và tất cả nghị viên ở đây làm việc rất là tích, rất là lo cho dân ở thành phố Bến. Thì tôi nghĩ rằng cái thỉnh cầu của tôi mong rằng quý vị sẽ giúp đỡ cho được tất cả mọi người được như ý nguyện. Đó là ý nguyện của tôi và tất cả những người ở thành phố này, và cũng là một cái ý nguyện cho những người đã nằm xuống, những người đã hy sinh, những người đã bị chết, bị hy sinh. Thành ra ngày hôm nay mấy chục năm rồi thì chúng ta cũng nên để cho họ có một cái freedom, một cái tự do ở gần với anh em là tượng đài chiến sĩ ở đây. Rồi chúng ta có 5 vị tướng đã tuẫn tiết vì chế độ cộng sản không ở được, và những người xung quanh, những người mà ở trong cái công viên đó, thì tôi nghĩ là rất là vui. I know that the mayor and vice mayor and the city council work very hard for the city, negatively about the city, and because of that, I sincerely request that you approve Freedom Park as the location for the monument. That would honor the memory as well as the sacrifice made by the people who make that ultimate sacrifice. There are 5 generals being honored at that park. They took their own life because they would not live under the communist regime. And so now if we have the monument there, they would have their comrade in arms as well as their friend and fellow countrymen be honored to have each other there. Giờ tôi xin quý vị cho tôi 1 phút thôi để tôi quay lại đây để tôi xin thưa với tất cả những. And I'm going to ask you to give me a second to turn around so I can address the. Mayor, it's supposed to be addressed to the council. Tại vì thị trưởng biết không, ở đây là hôm nay là có những người mà những người quân nhân của I'm making that request because there are in our audience tonight. Thì tôi muốn xin servicemen. Tôi muốn xin rằng quý vị đó có mặt ngày hôm nay, quý vị đó cũng là một người chiến sĩ, nhưng mà quý vị đó là rất là lucky hơn là quý vị còn sống, quý vị ở tại đây, quý vị vẫn còn sống. Còn những người đã nằm xuống, họ đã hy sinh quá nhiều, thì tôi mong rằng quý vị đó hãy mở lòng để cho chúng tôi được đặt cái tượng đài tri ân ở tại Freedom Park. Tôi mong rằng quý vị sẽ vui vẻ, tại vì mình người còn sống thì mình nghĩ lại những người đã hy sinh cho mình. I want to address the former servicemen in the audience because I want to thank them for the sacrifice that they made, but I would also want them to know that there were people who are no longer with us because they made the ultimate sacrifice. So in a sense, we are lucky, and so we should have monument in Freedom Park to honor the memory as well as the sacrifice made by those. Và một lần nữa xin cảm ơn các vị thành phố thị trưởng của chúng mình và phó thị trưởng, tất cả những nghị viên và tất cả những người làm việc ở trong cái thành phố này. Và tôi rất là cảm ơn quý vị một lần nữa, và cảm ơn tất cả những người mà cựu chiến binh, những người có mặt ở đây sẽ mở rộng lòng để mà chấp nhận, để mà vui lòng để cho cái tượng đài của thành Quảng Trị được đặt ở trong cái khuôn viên của tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Xin cảm ơn rất là nhiều. Once again, I'd like to thank the mayor, vice mayor, city council members, city staff, as well as the
former service member, and I would like to ask that you open your heart and allow the monument to be placed at Freedom Park. Thank you. Cảm ơn. Thank you. Thank you. The next speaker is Mai Nguyen. Nguyen has requested that she be allowed to read her entire address to the council before the interpreter. Kính chào thị trưởng Tạ Đức Trí và phó thị trưởng Carlos Menzo cùng các nghị viên Kimberly Hồ, Charlie Nguyễn Mạnh Trí, Tài Đỗ cùng các thành viên trong hội đồng thành phố Westminster. Kính thưa quý vị, tôi tên là Xuân Mai Nguyễn, cư ngụ tại Orange County. Đến nay tôi vẫn đi làm đã 40 năm qua và vẫn đóng thuế hàng năm. Nói đến tượng đài chiến thắng tái chiếm cổ thành Quảng Trị, chúng ta đã là con cháu của các cựu quân nhân trong quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Tôi đã ngậm ngùi đau xót, thương tiếc cho cha ông, chúng anh, chú anh của chúng ta cùng các đồng đội quân nhân Hoa Kỳ đã đổ biết bao xương máu, đã hy sinh thân mình trong trận đánh để cắm cờ trên cổ thành Quảng Trị, giành lại chiến thắng oai phong lẫy lừng. Kính thưa thị trưởng và phó thị trưởng, những cựu quân nhân có mặt ngày hôm nay, họ ngồi ở đây, trong thân thể của các anh cũng mang đầy vết thương tích chiến tranh. Chúng ta là con cháu, hãy vinh danh những người chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa cùng đồng minh Hoa Kỳ. Còn sống sót, chúng ta phải tôn trọng, tôn kính họ. Hãy tri ân và vinh danh các chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa để các cựu quân nhân, các binh chủng là niềm vui suốt cuộc đời của họ còn lại. Trên đất nước Hoa Kỳ tự do này, một lần nữa, chúng tôi khẩn thiết van nài xin Hội đồng thành phố để thể hiện được và xứng đáng với sự hy sinh của toàn quân dân các binh chủng của chúng ta có mặt ngày hôm nay. Tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị cần có vị trí xứng đáng, quan trọng và một nơi an ninh, an toàn như tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ ở Freedom Park. Trân trọng kính cảm ơn thị trưởng và phó thị trưởng cùng các nghị viên, cùng các hội đồng trong thành phố Westminster. Kính cảm tạ. Mayor Ta, Vice Mayor Manzo, City Council Member Nguyen, Ho, and Do. My name is Nguyen, a resident of Orange County. I have been working for the last and dutifully pay my tax each year. We think or mention when we think of the monument, the Country Monument, as descendants of former military or service member of the Republic of Vietnam. I can't help but to be overcome with grief for the sacrifice made not only by our father but also by the American allies. Numerous sacrifice was made, blood was spilled to raise that flag on the ancient citadel of Quảng Trị. Mayor Ta, Vice Mayor Manzo, the former military service member that are here today, they are here, their body bear the scar of war, of that battle. As the descendants of those, we need to honor them, as well as to honor the sacrifice that was made by the U.S. ally, American ally, who are still alive. We need to respect them, we need to thank them and honor them so that they would be happy for the remaining of their life, especially
in this country of the free. Once again, I sincerely ask that the City Council approve and allow the monument to be placed on Freedom Park. The location needs to be a significant location. Freedom Park is that, and Freedom Park is also a safe place for the monument. So once again, thank you, Mayor, Vice Mayor, and the City Council member. Thank you. The next speaker is John Gentile. No, sir. Can you speak? Thank you, Mayor, City Council members, and citizens of Westminster for allowing me to speak here today. I'll give you a little bit of my background in hopes that you all listen to what I have to say. Most of my family members and I have lived in the city of Westminster for over 50 years. I've owned a thriving business here for 10 years. I also worked as a law enforcement officer for the Orange County Sheriff's Department for over 25 Anh years. chàng này là sheriff, Until June ở 1st, đây mấy chục năm rồi. 2022, I did what most people did, which is complain about local politics while doing nothing to help solve the problem. Anh nói là anh là cũng như bao nhiêu người khác chỉ biết phàn nàn thôi mà không làm gì I'm here biết cho today to thành talk phố. about Measure SS, the 1% Anh ta đang nói về cái dự luật SS và tăng Honestly, I haven't gia been hạn following cái the thuế. bouncing ball on this topic, but after listening to hours and hours of debate over a monument and very Mà anh little ta nói talk mà about phải nghe Measure cái SS, chuyện mà I đi take tranh the cãi time về to cái tượng research the đài. impact it will have on our police department. On Tuesday, June 21st, 2022, I met with two ranking police officers of the Westminster Police Department. During our conversation, I learned that the department is down 5 or 6 sworn positions, multiple stat and multiple support staff. Anh nói vào ngày 21 Not tháng one of them 6, left thứ behind ba the 21 level tháng of 6 pending bankruptcy. năm nay, anh ta Several nói chuyện senior với officers have plans nhân or viên have cảnh sát already left the Westminster và họ cho anh ta biết heading là tiếp tục towards phải sa thải safer, nhân viên cảnh stable sát. police agencies. Now, being a retired law enforcement officer myself, I know how important it Cho is to nên là anh have ta every cũng là police một nhân officer viên công guided lực by mà one đã of về hưu experienced veteran và officers. anh ta hiểu được cái chuyện này. In short, this will help with their confidence in decision making. This will lead to less lawsuits and community confidence. Anh ta nói là The cái first này step là was ảnh hưởng maybe đến the city council setting up a deal with the những Orange cái quyết County định của Sheriff's cảnh Department sát to take over the police có thể functions bị of their hư city kiện. if the measure wasn't put on the ballot. Nếu mà những cái dự luật này không có được đưa vào cái cuộc bầu cử vào tháng 11 này. Don't get me wrong, I love everything about the Orange County Sheriff's Department. They're a great department. I have nothing bad to say about it. But I'm a Westminster resident and I want to keep our department Anh ta nói anh ta từng là sheriff, tức là cảnh sát của quận. Anh ta không có ghét cảnh sát quận, nhưng mà ý anh ta nói là anh ta muốn thành phố Westminster có sở cảnh sát riêng của mình. Spoke to him in length about Measure SS and the impact it will have on our police department. Anh ta nói là cái dự luật SS này nó sẽ quyết định cái số phận của sở cảnh sát Westminster. He gave me his word he has no interest in ever discussing the takeover of our police department. Nói là anh ta không nghe So where nói does chung that là leave kiểu us? như người Việt mình á, anh ta không thấy có nhiều người nói về cái tương lai của sở cảnh sát Westminster mà chỉ nói về Our cái tượng đài. underpaid, understaffed, and underappreciated law enforcement Nói là officers, sở cảnh sát là đã thiếu người mà đã không được less patrol officers, no cái sự staffing mà to combat the ghi nhận homelessness, nor the mentally cái ill. sự mà trân I trọng cái understand việc làm you của want to những be the nhân viên person công to lực raise your hands and của support sở a cảnh higher sát tax Westminster. because you don't want to get hammered during your next election period as being the person who supported higher taxes. Anh ta đang trách cứ, có lẽ là không nên tay ra, nhưng mà trách cứ thì vị trí tạ không dám ủng hộ cái dự luật SS, không dám đem cái này tức là không có đưa ra cuộc để người ta tổ chức bỏ tổ chức trưng cầu dân ý ăn ké theo cái cuộc bầu cử của vào tháng 11 là tại vì Chí Tạ và Charlie Nguyễn Chí sợ là khi mà ủng hộ cái dự luật SS thì sẽ đi ngược lại với chủ trương đường lối của Đảng Cộng Hòa là tăng thuế. Có nghĩa là vì vậy mà không có chịu đưa cái này ra bàn luận cũng như là thông qua để mà quận có thể tổ chức
cho người dân bỏ You phiếu know quyết that định yet the department will take là có measures gia to hạn cái pass. thuế này hay không. I'm personally asking you to stand up today and make a commitment that you will convince your colleagues to put Measure S on Anh ta the kêu vote gọi là những for August thành 12th viên hội đồng thành phố deadline. phải can đảm đứng ra kêu gọi đồng viện của mình phải thông qua cái dự luật SS. Tức là để khi mà thông qua thì sẽ để gửi lên cho quận để người ta tổ chức trưng cầu dân ý, thì người ta sẽ sẵn cái dịp bầu cử tháng 11 này thì người ta bỏ vào cái đi kèm theo ăn ké theo cái cuộc bầu cử tháng 11 này, thay vì phải tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý. I'm one of the neighbors of Mike on Benton Street, and just confirming that all he said is true. We have nothing but trouble. They broke into my house, vandalized my room. Ông này thì ông nói về là cái dự luật Airbnb, tức là ý nói là những người muốn nhà ngắn hạn là toàn là những cái người mà phiền phức đem lại những cái chuyện phiền phức cho chủ nhà, cho hàng xóm. And they say we're not leaving, and that's the end of it. The police go and they stay. We don't Và know ông what ta to nói do. cảnh sát đến cũng không làm gì. The fences are completely demolished. Nói là cái hàng rào của ông ta bị phá hư hết. The bottom is all decayed and rusted from the growth of ice plants. And then all the walls, or the fences are cut with bolt cutters. More than, I don't know how many of them have bolt cutters, but Nói là họ dùng những cái kéo cắt cái kềm cắt kẽm cắt sắt để mà cắt hàng rào của ông ta. And it's just getting out of hand. We need to build those fences up. Vượt ra One ngoài more tầm kiểm cover soát. that wrought iron fence with a 10-foot fence, and then one to go into the freeway fence. And then put maybe concertina wire or something up there. And I suggest if they do build the walls, have it smooth. That way they can't climb up there. You know, like a racquetball court. But we need to be, assured that we're gonna have all these things taken care of. We got kids, I got neighbors that are invalids, they're bedridden. And so they can't do anything if somebody breaks in there. And if you've never been broken into, it's an awful feeling. See your stuff thrown all over the house, and I had to go buy a new door. Nói nếu mà quý vị chưa từng bị cướp, họ trộm, nó đột nhập vào nhà, nó phá cửa, nó cắt hàng rào của quý vị không biết cái sự phiền phức mà phải đi sửa, chữa, tốn cả mấy chục ngàn đô la. Schaefer, Mongolopoulos, Schaefer. I am the same neighbor as my become the Ông nói ông cũng là hàng xóm của cái ông vừa rồi. that's all I come. That's it. Ông ta chỉ xác nhận là ông vừa rồi là nói thật thôi. The next speaker is Robert Harrison. Robert, a repeat. Mayor Tom, Ông này là Robert, ông là thành viên của cái ủy ban xây The dựng only thành correct phố. choice before the city for placing the Pantry Monument is Westminster Memorial Park. Ông ta nói là quý vị sẽ phải rất là khó khăn khi mà quyết $500 per định. year, additional liability for repairs and replacements and damage due to vandalism, liability for personal injury and lawsuits, and an increase Bao in nhiêu cách Westminster Park trách nhiệm, sales. bao nhiêu cái phức tạp nó có thể nảy sinh, Expect the như non-profit là tai nạn hoặc là bây giờ tụi nó phá hoại là phải sửa chữa, phải sơn phết lại, non-profit phải was resurrected chùi from the rửa. dead. And as soon as the monument is constructed, it'll be dead again. There's no annual perpetual stream of income for non-profits. Và ông ta nói là cái hội mà xây cái tượng đài này thì không biết là cái hàng năm họ sẽ kiếm cái nguồn tiền ở đâu ra để mà duy trì, bảo trì, tu trì cái tượng đài này. Especially in Freedom Park.
as it is too large, would displace the holiness and sanctuary of the Vietnam War Memorial there. Almost 100% of all public comments by non-Quan Tri committee members and relatives are opposed to putting Ông ta nói là hình như là gần như là 100% những cái người mà phát biểu ý kiến thì đã chống lại cái tượng đài này nếu mà họ không phải là những cái người trong cái ủy ban suy nghĩ. It's not the basic American soldier that let Vietnam down. And yet the Quan Tri committee has created further division between Americans and Ta nói là cái tượng đài này nó chỉ là cái khoảng cách đào xới thêm cái vết rạn nứt giữa những cái cộng đồng sắc tộc thôi. South Vietnam and the American soldier standing side by side portrays unity, cooperation, and brothers in arms in fighting for the cause of freedom. The monument there is classic and artistic. The immediate surrounding grounds establish a proper ambience for those men and women who served and died. 58,000 plus Americans, 300,000 plus South Vietnamese, 5,000 plus others, Koreans, Taiwanese, Australians, New Zealanders, and those not accounted for. The American and South Vietnamese flag on the Vietnam War Memorial is all that we need. Người ta nói là chỉ cần có cái cờ Mỹ và cờ Việt Nam Cộng hòa, cờ vàng ba sọc đỏ là được rồi, không có cần phải làm quá phiền phức mà vì những tranh cãi là phải bỏ huy hiệu của quân Việt Nam cao ai khắc tên ai để hết vậy. The Quan Tri monument belongs there. It should be the boat people and the airborne are there, and they're wandering souls. They should be combined with the Quan Tri. Ông ta kêu gọi là xây dựng cái tượng đài trong cái nghĩa trang mình hay gọi là Peace Family á, còn đây gọi là Westminster Memorial, cái nghĩa trang nói chung là trong cái khu tưởng niệm nghĩa trang của Westminster. Thì ông ta nói là trong đó đã có tượng đài thì rồi tại sao không xây dựng cái quảng trường monument trên đó luôn. Location was to be determined. Promises should have been not made as a depiction and display, and the placement had not been accepted and approved by the city council. Sid Goldstein Freedom Park is named after a brave American World War II hero. Sid earned his Distinguished Service Cross, the second highest Chào honor bạn in Nguyễn the Thị service, Bạch Yến, chào just bạn below Joseph the Nguyễn. Congressional Medal of Honor. Placing the Quan Tri Monument in Sid Goldstein's Freedom Park for a small coalition of military branches. This is not a complete community project. There's many people opposed. Creates a graveyard of Vietnamese monuments, changing the landscape of the city of Westminster, Vietnamizing Sid Goldstein's Freedom Park in Westminster. All of Westminster is not represented. Please respect the citizens of Westminster, all Vietnam veterans everywhere, keeping the ambience of the Freedom Park and keeping public lands for the community. Westminster Park is the right choice. Council members gave their word. The Quan Tri monument should not be placed in Freedom Park. Tức là ông ta nói là không có nên đặt cái tượng đài trong cái khu công viên tự do bên cạnh tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Next speaker is Conrad Gomez. Bữa nay là mấy người ngoài quốc người ta bắt đầu, tức là không phải là người Việt, các người bản xứ người ta cũng ra người ta phát biểu nhiều. Hello, council members. My name is Conrad Gomez, President of Vietnam Veterans America, Chapter 756. Ông ta nói là ông ta là chủ tịch của cái hội cựu quân nhân. Cựu quân nhân tức là chiến sĩ Hoa Kỳ từng tham chiến ở Việt Nam. I've been talking to them about the ongoing issues with the Quan Tri monument, and also now it's being diverted to, hopefully not, it will not be diverted to Freedom Park. I have a flyer here that I had emailed all of you last night. As the city, I gave one for each one of you. Ông ta đã gửi cái thư này đến từng thành viên của hội đồng thành phố tối qua. Basically is the memorial
hồi đầu cái mục đích của cái tượng đài tiến sĩ Việt Mỹ trong cái công viên tự do là để vinh danh quân đội đồng minh, trong đó bao gồm những cái lực binh chủng của những quốc gia Nam Hà, Thái Lan, Philippines. Ý chúng ta nói là không phải là chỉ để vinh danh người Việt hoặc là quân lực Việt Nam Cộng Hòa không thôi. Ông ta nói là trong 5 năm qua, trong 5 năm vừa qua là người Việt mình đã xây dựng 2 cái tượng đài chỉ để vinh danh là người Việt Nam, tức là năm về tướng Tống Tiết cũng như 74 tử sĩ Hoàng Sa. Ông ta nói là đúng ra là cái chủ đích để mà cái người chủ đất người ta tặng cái hiến cái đất này cho thành phố để mà làm cái công viên, để mà làm tượng đài mà vinh danh quân đội đồng minh, chứ không phải là chỉ là vinh danh quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Và ông ta nói là đương nhiên cựu quân nhân người ta cũng phải trải qua rất là nhiều vấn đề là cái hậu quả, cái hệ lụy, giống như vấn đề mà cái hội chứng tâm lý khủng hoảng tâm lý sau chiến tranh. Xin lỗi các bạn, Khải quên tắt cái phone, mai mốt Khải sẽ trước khi ấy Khải sẽ chỉnh cái phone để không có ai gọi vô được. So there's 20 other parks you can use. So don't desecrate that holy piece of property. I've already been getting verbiage from some of the veterans that do come down from Santa Barbara and other areas. They're saying, why are there just Vietnamese sculpture up here? Where's the ones for the U.S.? And we have to explain to them, well, you know, these were the 5 generals or the 5 or 6 generals that committed suicide, this and that. This other one on the naval battle with the communists, I don't get how that works in. But at the same time, when are you going to build one for the U.S.? Why not? You know, like I said, if it wasn't for the U.S., a lot of things would not have gone right for the South Vietnamese. Ông ta nói nếu mà trong cái cuộc tái chiến, cuộc trận chiến tái chiến của thành Quảng Trị, nếu mà không có sự hỗ trợ của quân lực không quân Hoa Kỳ, Hải quân Hoa Kỳ thì làm sao mà quân lực Việt Nam Cộng Hòa có thể tái chiến được? Giống như cũng sẽ thua như là tại trước đó đã thua. It's not a tourist center. It's a Mecca. It's a very holy place. You need to quit cramming more Vietnamese battles in there. And that seems to be what the intent is. And you're getting away from the intent from what Mayor Fry had said. So take a look at it. Tức là quý vị đã sử dụng sai mục đích, đã càng ngày càng đi xa gần cái mục đích ban đầu. Like I said, I know I go to a meeting this coming next month, and we're talking about Quang Tri. We're talking about xin lỗi các bạn, lại cắm cái dây điện để chặt cái phone. Is it the Vietnamization of Freedom Park? You know, are we only going to put Vietnamese monuments there? Ông ta nói là quý vị chỉ chuẩn bị để lên chỉ có để tượng đài để vinh danh người Việt thôi hay sao? Next speaker is Tim Hogan. Tim Hogan. Mayor Tom, council members, city staff, good evening. My name is Tim Hogan. I'm resident of Westminster. I'm rising here to speak about the tax measure. I have every expectation this council will approve the renewal of the tax measure for the November. Ông ta tin rằng là các hội đồng thành phố sẽ thông qua cái dự luật SF để trình lên trên quận.
The more I learn of the causes and conditions of our current city situation, the more I recognize how impossible this plight is for the five of you. Ông ta thấy ông ta càng tìm hiểu thì ông ta càng thấy vô lý, không thể chấp nhận được sao mà cái hội đồng thành phố này có thể mà hành xử như vậy. Ta nói là cái gọi là Perhaps what's needed is a citizen select committee convened to bring all voices in the city together to seek the best solution to our mutual dilemma. I hope you will consider such a collaborative idea once we have shored up our circumstances. Perhaps then, with our finances on solid footing, we can continue với cái sự thuế trong mấy năm qua là nó đã đáp ứng được cái nhu cầu thành phố, tức là bây giờ phải gia hạn mà quý vị không gia hạn thì bây giờ quý vị phải tìm cách quý vị làm việc với nhau. Thì sau khi mà thông qua gia hạn tiếp tục duy trì cái thuế đó thì mới giải quyết được cái tình trạng tài chính của thành phố, thì đến lúc đó thì mới có cái cơ hội để mà giải quyết những cái chuyện khác. Đó là không có ai muốn thấy thành phố bị giải thể. Ông ta nói là họ có thể coi thường chúng ta, nhưng mà thực sự ý là coi thường cái hội đồng thành phố này để mà suốt ngày tranh cãi những cái chuyện vô bổ không có liên quan gì đến công việc của thành phố. We would, of course, still have a roller coaster, the mortgage corner, where home prices would only go down, chased by the specter of the abominable homeless man. Ông ta nói nếu mà quý vị mà trông chờ vào cái tiền thuế nhà đất thì ý ông ta nói là giá nhà cửa thì có thể tương lai nó sẽ bong bóng sẽ vỡ thôi, thì đừng có mong chờ vào cái tiền thuế nhà. Và coi như là trong tương lai thì sẽ phải đối diện với phá sản. Ông ta nói rằng tôi không nghĩ là ai trong chúng ta muốn thành phố bị phá sản hết. Thì ông ta kêu gọi phải để trình lên quận để người ta tổ chức trưng cầu dân ý vào tháng 11 này, ăn ké theo cái cuộc bầu cử vào năm 2024. Cái ông này là ông Hoàng Tấn Kỳ, là cái người mà từng là phó ban tổ chức nhưng mà thường là đi họp để mà đại diện cho cái ủy ban để mà phát biểu, để mà trả lời về cái vấn đề xây dựng tiền đề. I just came back from Texas 2 days ago. I've been there for urban repair union, and also ông ta đi tham dự cái cuộc họp mặt hội ngộ của quân chủng Green Beret, là không biết là biệt động quân hay là nhưng mà ông ta mới trở về 3 ngày nay. Give me the good idea that monument is very good in looking at historical monument to live in the Great City. And they also ông ta nói là xây dựng cái tượng đài là một cái dấu mốc lịch sử cho thành phố. Great City build the monument. I said we will build at the right place, the good place. Cho nên là chúng ta sẽ xây dựng ở một cái địa điểm thật là thích hợp, thật là lý tưởng, đúng đắn. Để mà vinh danh cái trận tái chiến của thành Quảng Trị. 100% of the HDTP veteran, 600 people there, they want to build the right. Ông ta nói là cái cuộc họp mặt là reunion, tức là tiếng Việt quên tiếng Việt này, khi mà
những cái người mà đồng đội cũ 10 năm 20 năm sau hẹn gặp lại nhau cuộc hội ngộ thì nói là 600 người đều đồng ý là muốn xây cái tượng đài và muốn xây ở một cái địa điểm thật tốt. Ông ta nói cần phải do the right thing, làm cái chuyện chính đáng và xây dựng ở một cái chỗ cũng thích hợp, đúng đắn, lý tưởng. We also ask that City of Westminster, please build a Quanti monument at the right in the good place. Ông ta kêu gọi hội đồng thành phố thông qua để mà quyết định cho phép xây cái tượng đài ở một cái địa điểm thích hợp, lý tưởng. Veteran and also American veteran everywhere in the United States, in the world, Australia, Europe, they also want to see. Ông nào cũng có nổ, ông nói là tiền quân nhân ở Hoa Kỳ, ở khắp nơi trên thế giới đều muốn như vậy. Không biết ông ta gặp được bao nhiêu người mà ông ta nói là tiền quân nhân ở khắp thế giới, khắp Hoa Kỳ đều mong muốn như vậy. We just passed a rule by the Quanti committee and also by the city council of the Westminster, and everything you ask us to do and ask us to change, and if that. Ông ta nói là quý vị đòi hỏi chúng tôi sửa cái gì, làm cái gì thì chúng tôi đều đáp ứng hết. The final upgrade for the monument, efficient in the monument. And today, I hope that. Và hy vọng hôm nay Council of the Westminster City, please approve. Ông ta kêu gọi hôm nay hội đồng thành phố sẽ chấp thuận chọn một cái địa điểm thích hợp để cho nhóm của ông ta xây dựng cái tượng đài. They will deliver the status on September 5th. Ông ta nói là cái người cái nhóm mà thực hiện cái tượng đài thì họ sẽ giao cái tượng đài vào ngày 5 tháng 11 hay là 5 tháng 10, phải nghe phải quên. Từ tiểu bang Utah. Tức là họ đặt làm cái tượng đài hình như tiểu bang Utah và cái gọi là cái cơ sở đó họ sẽ giao cái tượng đài này vào ngày 5 tháng 10 hay 5 tháng 11 và ông ta kêu gọi xin hãy thông qua để cho ông ta xây cái tượng đài ở một địa điểm thích hợp. Westminster since 2000. And I apologize because I'm going to read because I have too much to say and I will probably forget. So Mayor, Vice Mayor, City Council, City Clerks, our police department, our attorneys. I really want to commend Westminster Police Department, the Orange County Fire Authority, CHP, and all of Westminster staff who put together a fabulous safety day for our residents. So well done. Kids had a great time, lots of good questions. It was just fabulous. The only thing was missing was hướng dẫn về vấn đề phòng chống. I would like to thank and commend our city employees for putting together the music night with Queen Nation and some of the other things that are coming up soon too. I wasn't able to attend the whole thing because I had work commitments. Các bạn đang theo dõi trên kênh Facebook, hãy làm like nhưng mà phải trả pin mà chắc nó không đủ. Thành ra hình như nó sắp sửa hết pin. Thành ra nếu mà các bạn đang theo dõi mà lưng chừng bị ngưng thì xin mời các bạn trở lại. Hải sẽ upload lên trên YouTube, cũng như có thể là sau khi hoàn thành làm cái file YouTube rồi Hải sẽ upload ngược lên trên Facebook sau nha. Cảm ơn các bạn. I'm going to be a little bit mean here. I apologize. I don't mean to be, but I'm
angry. Bà ta nói bà ta rất là đang tức giận, thành ra có thể bà ta hơi sổ sàng. Get votes, for Bà ta different xin lỗi things. trước. Get this on the ballot and let's just have it done. Bà ta nói là quý vị nên cần phải thông qua cái dự luật I thuế know a liền lot đi. of you live in the nicer parts of Westminster. I don't. I live behind the Honda dealer. And I've really watched that area go downhill. Really sad. Bà ta nói bà ta sống cạnh cái trung tâm bán xe Honda và bà ta thấy là cái vùng bà ta But càng ngày next càng door, we thê are thảm, being càng xuống dốc. compared to other cities around us. And residents are asking, why is our city so trashy? Bà cái thành phố nó thành bãi rác, tức là thành phố càng ngày nó Why do they not càng bể have all rác. these issues? Well, because they put their foot down and they don't allow it. So before the staff meeting, I sent an email to all of you. Bà ta nói là bà ta đã gửi email đến tất cả các thành viên của hội đồng thành We phố have rồi. a new encampment on beach and Người ta nói là những cái người vô gia cư người ta lại tụ họp lại ở ngay cái khu gần đường beach. I took pictures of it from my Và car while I was chụp hình. sitting at the signal. As others have said, this needs to stop. Ý bà ta nói là thành phố phải giải quyết cái vấn đề những người vô gia cư người ta cứ cắm trại ở khắp nơi trên thành phố, ở những nơi công cộng, ở ngoài đường, ở những ngã tư, ở bên cạnh cái đường lên freeway xa lộ. I took Trask to Beach down to 13th, came Tức là back đường around, Trask circled với the đường police beach. department and came back. There's all kinds of discarded clothing Mà cách on đây the 2 tuần streets. có một ngôi sao tay lái tay đua xe nổi So tiếng I trên thế went giới down the same đã route từng on đoạt giải Tuesday vô địch and 2 a lot of lần, it had đã been bị đâm chết, picked up. mà So anh that ta was mới as có far as the 27 clothing tuổi. goes. This 27 morning, tuổi thì vẫn I còn went ở down đỉnh cao, Trask tức là vẫn còn Newland thi đấu, to mà anh ta là Westminster một ngôi back sao to đã từng đoạt giải vô Monroe địch thế giới Cafe. 2 lần. Tay đua Here's the xe, clothing and stuff that I thuộc picked up. giải đẳng I'll cấp leave that quốc for tế. you. Mà I cách đây 2 tuần đã bị đâm chết ở cái khu mà bà ta nói, ở cái khu mà where that stuff cũng has gần been. I đó. don't know where it is, but I picked that up. Vì But một cái người vô the gia glass cư is still mà there, the trash có thể is là still họ there. quen biết nhau không biết, nhưng mà rõ ràng cái người vô gia cư này đã đâm chết anh ta. Don't wanna just complain. Và cái I người wanna vô do gia cư mà something. đâm chết cái người này That's đã my bị story. cảnh sát bắn chết khi mà cảnh sát tìm được cái địa điểm, cái nơi anh ta trốn hay là cư ngụ đó. Mà thật sự cái địa điểm nó cách chỗ Khải ở chừng vài cây số thôi, 1-2 cây số thôi. Tức là nếu mà cái hôm nó bắn nhau mà bắn chết có thể Khải cũng có nghe tiếng súng nữa. To try to find that person, and thankfully that person was found. Đó, bà ta đang nhắc We lại cái have chuyện spent đó. so much time on this monument, and the division that it has caused in this city is just astronomical. I just Và bà can't ta nói cái sự believe phân it. hóa trong thành phố này là không thể chấp I know nhận I được. only have a few seconds. I did the math. Bà ta nói bà đã tính toán rồi. 1,020 square feet. I have a 2-bedroom house that is 952 square feet. There is no place in Freedom Park big enough to put that thing. Bà ta nói là trong cái công viên tự do mà nơi tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ thì không có một cái chỗ miếng đất nào mà có thể đặt được cái tượng đài mà vinh danh The tái next chiến của speaker cổ thần Quảng is Trị. Kim Springer. Kim Springer. Council, Mayor, and City Council. Thank you for this opportunity to speak with you. My name is Kim Cảm Springer, ơn cho tôi and cơ my hội. husband and I have lived in Westminster for the past 32 Bà ta years. từng sống ở Westminster, tức đang sống ở đây trên 30 năm, The first 32 30 năm. years, we've had minimal issues, but the last 2 years, those have been the most concerning. Bà ta nói 2 năm gần đây thì mới có những cái chuyện là những cái We've vấn had đề 2 slab mà houses, quá nghiêm trọng. an ADU that's selling drugs and has undesirable customers all hours of the night. Petty theft is up, homelessness is at Trộm our cắp, parks, they're rồi using drugs vấn and đề for buôn children. bán xì There's ke stolen ma túy. bikes, there was a stabbing at the 76 station. Đó mà có người bị I đâm chết. walk every day and I see this, and it's, Bà ta nói bà ta đi bộ hàng ngày và bà ta thấy những cái chuyện and này these are just a hàng few of ngày my concerns. và bà ta rất là lo lắng. I would like to thank the Westminster Police Department for being there when we Bà ta called cảm and for ơn all sở the cảnh due sát diligence Westminster needed in our area. The added patrol and their presence in our neighborhood truly đã helps. tuần
tra và The đã quickness in shutting down that làm large tròn slab cái house công that việc was của on họ. Willow, that was amazing. I know Westminster Police Department was along with the SWAT and other agencies, but they did an amazing job. Rất là tuyệt vời, rất And là the neighbors amazing là all tuyệt vời, appreciated đó là that. sở cảnh It sát was đã done so rất là tuyệt quickly. vời. And when that one got shut down, the other one that was going, it all kind of trickled down, so that one was gone. We appreciate Officer, I don't know if it's Sergeant or Officer, I'm sorry, Aoki for his time in our neighborhood watch meeting. The police presence Bà at ta these cảm meetings ơn mọi truly người helps the cảnh sát mà residents xin feel lỗi their phải concerns không are có heard. thể I'm nhớ sure tay leaving và others lặp out, but lại. the bottom line is, we love our Westminster Police Department. Bà ta nói And we là don't want tiền to chung lose lại any là of tôi them. rất quý mến sở cảnh sát. Cảnh sát Regarding the của 2016 của Measure SS that Westminster. is due to sunset on 12/31, our financial Bà future ta nói về should cái be dự luật the priority. thuế Right now. 1%. Nothing else makes a difference without fiscal stability. Bà ta nói là không có Please put this measure on the chuyện gì ballot quan and trọng let hơn us là cái vote. chuyện mà Thank you. tài chánh, ổn định tài chánh, Next stability là speaker is tài chánh Tony ổn Bùi. định. Rồi đây là ông Tony Bùi. Hôm nay thì ông ta nói trễ, bình thường ông ta lên ông ta ghi danh nói đầu tiên. And all council members and city officers and police department officers. I appreciate to see all of you working hard to help the city thriving. However, Ông ta nói là ông ta rất are our city in bankruptcy yet? trân Yes. trọng khi mà quý vị đã làm việc cực lực để mà giúp cho thành phố. Nhưng mà thành phố có bị phá sản hay không? Yes. Và ông ta đang đổ lỗi cho những cái người mà phe đối lập với trí tà với Charlie Hunnam chỉ đó. Tức là ý ông ta nói là nghị viên Charlie Hunnam, nghị viên Tài Đỗ, nghị viên Carlos Mazo, nghị viên Kimberly Hồ đã xài tiền phung phí khiến cho thành phố bị phá sản. And finally, 60% of the people say yes, we need to vote for a mayor. Tức là ông ta đang nói về cái dự luật C đó, mà Khải là một trong những người mà được gọi là người cư dân mà ủng hộ cái dự luật này cũng như vận động cho cái dự luật này đó, mà ông ta đổ lỗi nói là tại vì cái gì đưa cái dự luật này ra mà khiến cho thành phố là phá sản, đó là ông ta là một thằng gọi là có là một thằng gọi là vô liêm sĩ, một thằng coi như là nói láo mà không biết người gì, một thằng bị cái đặt trắng trợn. Make a big hole in our make city bankruptcy in the future. And even the meeting here, it has been dragging for many months. Just on One Tree Monument, dragging last 2 weeks ago, dragging from 7 o'clock until 1 o'clock. You know how much it costs our city? $10,000 every time you dragging that. And it has been for 2 years already. Who paid for it? That is our residents. That is our people here. This is a city not only of Vietnamese American, but also American and many other people. They pitch on, they pay for fair. So you have to shape up and stop dragging One Tree Monument. Put it on a public property. If they want to have a dedication for monument, I support it. But put it at the private land so that city don't have to pay for maintenance, don't have to pay for many other costs. Especially if the monument fall on our children, who will pay for it? Our city cannot do that, cannot pay for it. So put the monument at the proper private property, such as on Bonsa Avenue. There is a lot of private property there. Tell the people to put it there. So today I have around 30 letter of the people who play tennis and who use Park West Park, also called
Tony Lam. And last to it, Taido want to put the monument, QT monument there. A lot of people say, we do not want to install the monument at Park West Park or Tony Lam because it's not safe for our children to play at this park. And the monument is dangerously can fall down on our children. Please move the Q20 monument to land of the personal property on Bonsai Avenue. That is the aspiration of the people, especially of American people. They are here. This is their land. We come here and we have to obey or have play with the games, with the rules that was made by our forefather, which is American who've been here first. So I support Quanti Monument. However, you should know where to put it. Private land, so that the city will not be liable to pay for any accident. Thank you very much. I will send this to the city. The next speaker. The next speaker is Dennis Phelps. Please sit down. Dennis Phelps. Good evening, everyone. Good evening, everyone. Good evening, everyone. Can you please show your respect, please? Thank you. My name is Dennis Phelps. Mayor Todd, council members, city attorney, the city manager. I just ask that you stop some of the things that you're doing back there while people are talking. Listen to what I have to say because I don't have much time to say it. And I'm only going to say it once because I'm only coming here once. And the thing is about this monument that's there at Freedom Park right now, it is sacred. I was an Army engineer. My friends came home cold in bags. Some of the Vietnamese army soldiers that we fought with, they also died and they bled out. It's all red, everything is red. But to put a bunch of stuff into a park where it has so much meaning for everybody. Are you done with your telephone? Ông ta kêu gọi mọi người lắng nghe ông ta, tại vì ông ta không có nhiều thời gian và ông ta đến đây chỉ có một lần thôi. Ông ta nói ông ta là kiểu con There was a trai. time in our life when Và cái tượng đài này rất là being linh thiêng, alive rất là có was ý very, nghĩa. very Ông ta từng dangerous. chiến đấu. Bạn bè ông Fighting ta for đã the từng freedom trở that you về have trong cái now túi and the freedom sáng. that I wish every one of the Quân lực Việt Nam Vietnamese Cộng Hòa people cũng vậy, had. và họ đều đổ máu, Made me very mà máu sad đều when the đổ. communists took over. Made me sad when our Congress, because of their love of the dollar, didn't back them. And that's what it's coming down to now, is the love of the dollar. Everybody wanting to fill their own pocket Và ông ta nói là vì cái quyền their lợi decisions or whatever. tài chánh mà họ quốc And I'm hội gonna tell you, đã bỏ rơi it's all đồng vanity. minh Việt Nam Cộng Hòa. You can't Và take a bây giờ penny cũng with vậy, you. ai cũng vì tiền. When you go in the casket, all the money stays right here. Và ông ta nói khi mà Everything that you mình vô try to quan tài build in rồi thì this không life có mang theo tiền is được. going to evaporate. And there's no chance of getting out of it. We come here, no choice of who we come from. We come a man or a woman. Chúng ta nói chúng ta We không có can't chọn change được. what we Chúng ta are. sinh ra Some đời try là to đàn tell ông us we đàn can, bà. but we can't. Ý chúng ta nói là người Việt, And người then when Mỹ it là comes chúng ta time không for có us chọn to lựa. leave, we're gonna go, we're gonna leave. Và Whether ai we cũng want sẽ to or chết. not, and we don't know when it will be. Và không biết khi nào But thì in the chúng ta sẽ twinkling ra of an đi. eye, it'll end. And all of this arguing over putting a monument Và mấy cái chuyện mà tranh cãi in ưng Freedom phừng Park is like having a fine bottle of cognac and you take a drink out of it and you pour water in to fill it back up. Then you take another drink a little later on and you pour more water in it.
pretty soon all you got is a bunch of bad tasting water. And that's what's gonna happen with Freedom Park. If you keep putting all kinds of distractions in it that take away from Ông the ta đưa cái ví dụ sacrifice. giống như mình that có were một cái made. chai rượu whisky, mình uống hết rượu rồi mình đổ nước lã vô, rồi mình uống, I rồi was hết cái nước drafted lã into đó the lại tiếp army, tục đổ nước lã vô uống tiếp. but I Thì ý willingly ông ta nói went. là cái công viên tự do And đó I was rồi. glad to go to Cái tượng Vietnam. đài I've chiến done sĩ a lot Việt of mình đã things in xây my rồi, life that bây I'm giờ not mà proud cứ of, tiếp but tục being xây a thêm Vietnam những cái veteran is tượng one khác of them. thì hóa ra là không khác gì, mình làm mất đi cái giá But trị it ban really đầu. Ý gets chúng ta me nói là cái when chai rượu people want to whisky have thì giống như cái tượng đài chiến sĩ a Việt Mỹ, statue, nó a cái giá monument, trị của nó là như vậy rồi. something to remind Bây them giờ of the mình battle ăn that they ké, weren't even in. mình ỷ là cái công viên They là know giống như cái nothing chai about. rượu đó, rồi Freedom mình đổ has a nước lã flavor vô mà mình for cho those rằng who là fought nó for cũng it. là whisky. Freedom has a Tức flavor là to mình protect cứ you you've mang mấy never cái known. rác rưởi, mang mấy cái gì mình And ăn it's ké just cái tượng đài protected. chiến sĩ Việt Mỹ, It mình cứ seems xây like tùm just lum fighting vô to rồi get mình this cho nó là có monument giá put trị. into Thì Freedom ý chúng Park ta with nói là the như people vậy. who fought for it. And it should be kept to where it's just the Vietnamese soldier and the military, Ý ông ta nói là cái and the tượng đài chiến US sĩ Việt Mỹ nó đã nói lên tất cả military, rồi, nó nói lên cái sự that's what mà it's all about. hợp tác, That's what it can be about. cái That's quan what hệ it has đồng to be minh about. là đã Because if làm it goes swinging cái one tượng đó side trong or cái the công viên other, đó rồi. it's going Bây to giờ tip mình cứ over. lợi dụng cái It won't be tượng any đó good để for mình xây anybody. thêm tùm lum nữa thì nó làm mất đi cái giá I'm trị. just a Không khác resident gì of Orange County. mình mượn cái But I chai was rượu, here cái when that vỏ rượu mình uống monument hết was rồi mình lại unveiled. cứ tiếp tục đổ nước lã vô để mình And, tự lừa dối mình là mình I chỉ don't know mượn why cái I was, but I cái just vỏ turned cái down chai this rượu thôi. street Tức and là I mình loved cứ her, mượn and there was cái chỗ, cái địa điểm tượng a đài celebration going on. tức là cái công viên tự And there do was a đó reason. để mình mang mấy cái Thank you for xây your thêm mấy cái time. tượng đài khác. Next speaker is Terry Raines. Bây giờ đến bà Terry Rain, bà này thì lần nào không bao giờ thiếu bà. Good evening, Terry Ranch, Westminster. Residents are still angry over the fact this council spent almost 5 hours arguing over the damn Quan Chi Monument, sucking up tons of precious city resources yet again and diverting attention Bà away này chửi from bà the nói real là priorities you chúng should be tôi là tiếp focusing tục on, such as rất the là fiscal tức emergency giận that khi mà you quý vị declared bỏ ra 5 twice, tiếng đồng hồ but have mà done cãi absolutely tranh nothing to cãi address và other than cãi về refusing cái to chuyện allow us to tượng vote đài and keeping Quảng the Trị. current tax and saving Trong our khi cái city. chuyện mà thành phố Congratulations, đang bị phá Officer sản Chan, mà on quý vị receiving the không Man lo Award, well deserved. Item 5.1 is staff's hoàn research thành on thủ tục short-term rentals để continued mà from the trưng last cầu meeting. dân ý để Airbnb mà has cử banned tri có thể disrupted bỏ phiếu parties, gia open hạn invite cái gatherings and thuế. large one-night events, and the city should do the same. We have a unique demographic that would rent STRs here, friends and family of our Vietnamese residents visiting from Vietnam or other states who wish to stay together in one home. The city should allow STRs to help grow revenue while imposing strict regulations that will lessen the concerns of residents and impacts on our neighborhoods. Item 5.2 is staff's research on commercial cannabis continued from the last meeting. Fact, there is no increase in reportable Bà crime này bà around ủng legal hộ cái vấn dispensaries. đề Council should be cho allow phép limited retail cannabis to help mua grow revenue bán while imposing strict regulations that will lessen cần the sa concerns of thôi. residents. Item 5.3, Bà I nói question là why only the internal strengths những and cái accomplishments khảo include cứu the thì staff report, cho not thấy the là không weaknesses có and gia tăng tội challenges. phạm gì hết. Apparently, the facilitator opined that only the strengths and accomplishments should be posted on the city's website, but I disagree. The city can and should be more transparent, and I guess it was added at the last minute. Residents deserve to know the weaknesses and challenges as perceived by key city staff and the city council. Item 5.6 is the amendment to the agreement with Placeworks to support implementation of the Westminster Mall specific plan, adding up to $450,000 over 5 years to an original $283,000 contract executed 4.5 years ago, a 159% increase. This amendment is backdated to July 1st, continuing that bad practice. Scope of work for this amendment includes continued technical support, stakeholder coordination, steps towards implementation, hearings, study sessions, workshops, meetings, plan reviews, interpreting code, design recommendations, meetings with applicants, crafting new amendment language, and litigation support if needed, but not the environmental review EIR. So why not? Much of the scope is work that our planning department should be doing, not an overpaid consultant. The city uses too many highly paid consultants to do basic planning department work. The original contract stated the specific plan would be done in 1 year, plus another 6 to 12 months for environmental review, yet here we are 4.5 years later with nothing.
Item 5.7 is another backdated contract amendment with Nói Cheryl chung là bài Rollins, này phải chịu Technical khó and bạn nghiên Analytical cứu và tìm Services hiểu for Data những cái Migration bạn between nói là the current chúng ta ERP phải system có and the new trong Munis tay system. cái buổi This những cái project, nghị like this trình small của cái specific buổi plan, họp should have been của done by thành now. phố thì Deja vu, the mới theo compensation dõi study that hiểu took được almost những 6 cái điểm years. mà bà ta I don't đang know why it nói, takes tức our là city từng so điểm long to từng complete điểm một projects thì like this, bà này bà especially rất considering siêng the fact năng, bà we chịu khó bà often tìm use hiểu highly paid để consultants to do bà theo regular dõi, doing bà work. tham I gia, am sure our new bà leadership bàn is luận, finding all bà sorts of góp shelf ý projects về that have những been cái collecting dust vấn for đề years or liên even quan đến decades. những cái Item nghị trình 7.1 trong is the cái buổi potential họp của Quan thành Chi phố. Monument locations again, after Rồi we bà nói là endured tiếp an tục almost bàn về cái địa 5-hour điểm. pissing match between council members at the last meeting about it. The community is sick of hearing about this damn monument and Bà sick nghe of muốn council wasting so phát much bệnh. time on it. FYI, there was no council vote promising to place it in a park. That claim and the legal threats are total shit. Bà ta They bà wrongly ta văn promised tục their luôn donors á, that, không có that's cái on them. chuyện, không có bao Community giờ có outreach. cái chuyện mà Council hội đồng ignores thành phố public hứa input là when sẽ they cho accepted phép White xây Town. trong cái And công so, viên gì á, thành ra Councilman đừng có ai Doe, read hù the dọa dozens rồi of letters thưa and thành phố. signatures from Vietnamese residents tonight against placement in Tony Lamb Park. Councilwoman Ho, listen to the almost 100 comments to date against placement in Westminster Park, including those that run the Challenger League. You don't even bother to attend the events at that park in your district, and you have no clue about the park's commitment to our disabled youth or Bà the ta nói là surrounding những area. cái cư dân All ở chung public quanh cái comments have Westminster emphatically Park họ argued đã against họp, placing họ this đã thing có cả trăm in người any góp city ý park, but mà 4 of you nghị viên Kim Lê don't Hồ care. không có hề Staff's tìm feasibility hiểu, study không có already theo proves dõi, the only cũng như viable không có đến location tham dự is cái the buổi new area of Westminster Memorial Park or on họp most of bác. the land. There would never be any city resources used to maintain or repair it, and zero liability to the city for bodily injury, etc. And you would not be robbing more park space from us, which is intended for fun and recreation, not war and death memorials. Memorial Park là would cái provide a công safe viên and là secure để location cho with cư 24 hours dân giải security, trí, ý ample nói là parking and để event có cái flexibility. không Council, gian, you có must cây listen to the xanh people you serve, để the mà residents of tản this city. bộ, để 3 mà of đi you are running for picnic, mayor, để 1 mà for state assembly. ngồi You chơi thư refuse to giãn, place voters' yoga, rights in this thiền, vital chứ city không above phải your là own để personal mà xây political dựng careers. tượng đài Then we những want you to chiến know that tranh Westminster. chết chóc. You don't do the right thing and put this about this monument location tonight. If you don't vote to put the tax measure on the ballot in August, I promise you we will make this campaign season a living hell for you. Và nói là nếu mà tối nay mà bà Kim Ly Hồ mà không thông qua cái dự luật SS để mà đưa vào cái cuộc bầu cử vào tháng 11 này á, cũng như là không có quyết định cho dứt khoát là cái địa điểm á, để mà xây dựng tượng đài á, thì bà ta sẽ là coi như Good là evening. biến cái cuộc tranh cử lần này trở thành địa ngục và cho nghị viên Kim Ly Hồ. Kimberly Ho, Council Member Charlie Nguyen, Thì bà ta cũng không nói láo đâu, tại vì cộng đồng tranh cử thì khó, tức là kiếm thêm phiếu thì khó, chứ còn mà phá hoại bụi nhỏ, tức là để My name mà is Sanchido, a Westminster resident đi tấn công để and a mà member of the Quanti làm cho Monument. cái người đó mà thất cử á, thì nó dễ You lắm, wonder nó why không có khó. the old soldier put all their education into building a Quanti monument. Ông ta nói là Điều này là có nó một số người bỏ hết tâm Southern huyết để Army muốn xây dựng has cái more tượng than đài 1 million soldiers. tái chiến của thành Quảng Trị. Let's simplify the 1 million into 3 men. One was ultimately sacrificed. One was badly wounded. And one is lucky enough to be alive. Tức là ông When ta the life có 3 soldier trường hợp là are trường hợp doing tự sĩ, trường hợp coi như là bị for their thương wounded binh và trường hợp and là sacrificed đã brothers được They coi như respond là to provide thoát nạn. simple basic food for their suffering wounded brothers in Vietnam. Ông ta đang nói The là next kêu gọi fundraising is on August 7th. trợ giúp những thương binh ở Việt Nam. And the soldiers are trying to build a memorial monument to honor Nói là những người quân nhân muốn xây dựng cái tượng đài để mà vinh danh đồng đội của họ, những người đã those alive soldiers hy sinh are hoặc là seen những in người front đã of you tonight. bị bỏ To lại một ask phần you thân thể, for tức the là những monument thương binh cũng là hy sinh, nhưng mà nói chung không phải hy sinh chính not mình in mà a. cũng là hy sinh một phần thân thể thôi. You may ask why it must be in the public park.
Nói tại sao quý vị có thể hỏi là tại sao phải There xây were more trong than cái công viên công cộng? 350,000 South Vietnamese soldiers and more than 68,000 US soldiers who lost their life Người ta nói là có to trên directly 68.000 defend our tiểu freedom quân nhân of Hoa 25 million binh sĩ Hoa Kỳ South đã thiệt Vietnam. mạng, cũng như mấy trăm ngàn Your parents binh sĩ của Việt Nam Cộng Hòa đã tử trận include the guy trong cái behind cuộc me. chiến. And it indirectly defend the freedom of the free world. Một cách gián tiếp là để bảo vệ That includes the American people. coi như là tự do. Hence, the Quang Tri Monument is a typical one that deserves Nó là cái tượng đài vinh danh trận chiến mà tái chiến của thành Quảng Trị thì là một cái ví dụ cụ thể, tức là một cái trường hợp the Quang Tri Monument will carry 8,000 angry South Vietnamese soldier spirits một cái điển with hình their 20 US upsetting advisors. Hopefully, your conscious decision tonight will give them a smile. Hy vọng cái quyết định của quý vị sẽ làm cho họ hài lòng. Ý nó là những người cựu quân nhân mà đang muốn xây cái If you tượng think đài the spirit world tái chiến của thành Quảng Trị. does not exist, look behind you to see what the sentence said. In God we trust. Amen. Ông ta nói hãy tin tưởng vào Thượng Đế, tức là The kêu next dành speaker ra is cái Roger Mindra. cái logo là cái tôn chỉ, cái khẩu hiệu ở đằng sau dưới cái huy hiệu của thành phố đó là cái dòng chữ In God we trust, tức là chúng ta tin vào Thượng Đế. Just want to say it's good to see a lot of people here speaking their minds. A lot of things on their minds. A lot of it probably has to do with their way of life, their home life, their safety and their health and around them. Concerns of crime and homeless people around them. And I just have to bring up what happened 2 weeks ago at the meeting here. Ông ta chào mọi người và ông ta nói phải nhắc lại cái chuyện tuần trước. Instigated to put off real city business that should have been handled and spent 4 hours. Ông ta nói là thị trường chí là thay vì giải quyết những cái vấn đề của thành phố thì lại không thèm mà đi bỏ 4 tiếng ra để nói về những cái chuyện mà không có quan trọng, không có cần thiết. In retrospect, looking back at what I've said here in the past year or more, or on Zoom meetings when I was calling in, I've been pretty consistent. But looking back on it, maybe my message was wrong. Maybe you heard me attacking, putting down, insulting the monument that. Ông ta nói là có thể quý vị hiểu lầm tôi, quý vị cho rằng là tôi tấn công, tôi đả kích, tôi coi thường cái tượng đài. Nhưng mà ông ta nói nhưng mà thật sự trong thâm tâm tôi là chỉ muốn bảo vệ những cái công viên của thành phố và ngân sách của thành phố. Ý ông ta nói là không muốn quý vị bỏ quá nhiều thời gian để mà tranh cãi, tức là tốn tiền một lần họp như vậy là bao nhiêu nhân viên mà phải trả lương overtime, trả lương gấp đôi cho họ để mà họp quá nhiều. Trong khi đó quý vị không có giải quyết những cái chuyện cần thiết. That's not here, and hopefully these people will keep coming back to see what happens here because it is important. I tell people all the time that are enamored with national politics that it doesn't really mean much. This means more to people. This means more to you right here, what happens in this room. So more people need to be involved in your ông ta hy vọng sẽ có nhiều người quan tâm hơn. Ý ông ta nói là quay vẫn lại cũng có vài người, có bao nhiêu cái mặt mốc mà cứ mỗi lần họp thành phố là cứ đến đây, nhưng mà không biết là cái đại diện cho tất cả nguyện vọng của cư dân hay không, mà họ cứ mỗi lần họp là đến đây để mà quậy thì không quậy, nhưng mà đến để mà cũng là tự sướng, cũng phát biểu, cũng
And ý kiến again, ý cò. the last meeting, you Thì put Khải cũng off lên all nói of the mấy city lần, nhưng mà không business. You phải didn't là do anything mình có until quyền nói, mình có 5 khả minutes năng after nói là chúng mình midnight cứ lên mà mình lợi dụng để that tuần nào you cũng wanted ý to kiến adjourn ý the cò meeting, and the city manager said, no, để no, no, mà we mình have to tự do sướng. this, and you just rushed right through it. You blew right through it. No consideration of any details of it at all. So I sure hope tonight that you're gonna do real city business, Và anh because ta hy you vọng have là the real tối city nay là business hội that đồng should have thành phố handled, sẽ been handled 2 làm weeks tròn ago. cái vai trò You của have to họ, do tức là tonight. giải And quyết I'm được sure những there's cái a whole chuyện bunch of của thành more phố, real city business và tức là những cái chuyện thiết on thực, tonight's quan agenda trọng, that you cần need to thiết, handle. So please, công việc của thành phố. don't, again, Dạ vâng, push chào các bạn forward trở lại với talking about this quantity money. cái phần livestream trên Facebook của Khải. Xin lỗi là tại vì If I hồi can nãy just nó make hết a little pin bit more nha, about this mà nói monument, chung cái it's máy not really phải about cái the dây nó monument bị to me, it's about protecting the nó bị parks. I really hư wish á, you all Khải could Khải just chưa có mua cái dây take mới, a step back thành ra cái away from your chạc nó không personal có ăn, nó không có, view on this tức là thay vì monument. chạc thì Look at vừa the chạc vừa xài entire được, city nhưng mà cũng không as a đủ, whole. tức Take là a nó step vẫn back, không có take an chạc out of kịp body á. experience and look at the Thành whole ra xin city lỗi các bạn, and realize there's 90,000 plus people here. There are going to be nhưng mà thousands Khải of sẽ people in this city dùng những cái and phần visitors Khải who quay are going to riêng have to see that để mà monument, Khải and it's going to sẽ anger a lot of people. edit thành một cái And file it's đầy not đủ going hơn anywhere in our nha. Nếu lifetime. mà sau này các bạn If theo you dõi put that thì thing nó sẽ đầy đủ hơn. in Tonyland Park, right on McFadden, or Gillespie Park, right on McFadden, even Westminster Park on Magnolia and Hazard. God, can you imagine? You can't take it back. Look at the magnitude of what you're about to do. Please protect our parks. Ý ông ta nói là cái tượng đài nó quá to, nó quá đồ sộ mà bỏ xây, tức là để thực Next hiện speaker nó is Julie Dawn. dùng vào bất cứ cái công viên nào thì cũng sẽ làm ảnh hưởng, tức là ông ta muốn bảo vệ công viên á, tức là không muốn trong cái công viên mà xây một cái tượng đài quá lớn như vậy, nó sẽ chiếm cái khoảng không gian, tức là cây xanh cỏ, đất trống của công viên, mà lúc đó là coi như là cái tượng đài không, nó sẽ trở thành một cái khu xi măng với tượng. Phó thị trưởng Carlos Menzo, nghị viên Kimberly Hồ, nghị viên Charlie Nguyễn Mạnh Trí và nghị viên Tài Đỗ. Để xin tôi được đọc một cái bài rồi anh ấy dịch sau. Kính thưa quý vị, tôi tự giới thiệu, tôi là một cựu quân nhân của sư đoàn thủy quân lục chiến và là cựu tổng hội trưởng nữ quân nhân hải ngoại từ năm 2014 đến 2022. Tôi nói về trận tái chiến Cổ Thành Quảng Trị từ tháng 6 72 cho đến 16 tháng 9 1972. Trong suốt 55 ngày đêm chiến đấu đã tổn thất hơn 7.000 quân nhân các cấp. Trong số đó có các chiến binh Hoa Kỳ, cố vấn Mỹ tham gia trận đánh đã tổn thất, gồm có là 3.658 chiến sĩ thủy quân lục chiến đã hy sinh. Cả nước miền Nam Việt Nam hãnh diện nhìn lá quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa, cờ vàng ba sọc đỏ tung bay trên nền trời Quảng Trị chỉ ít lâu sau khi bàn tay kiêu hùng của các anh em thủy quân lục chiến kéo cờ trên Cổ Thành Quảng Trị hôm 16 tháng 9 1972. Sư đoàn thủy quân lục chiến với sự hy sinh vô bờ bến của các anh em thủy quân lục chiến nói riêng và các đơn vị bạn như Hải quân, Không quân, Sư đoàn nhảy dù, biệt động quân, lực lượng đặc biệt, thiết giáp, địa phương quân, nghĩa quân, đồng bào Quảng Trị nói chung. Và cũng là để vinh danh quân đội đồng minh, những chiến binh của quân đội Hoa Kỳ đã tham gia trận đánh tái chiếm Cổ Thành Quảng Trị. Có hàng trăm phi vụ của quân đội đồng minh Hoa Kỳ đã thả bom và thả những quân nhân nhảy dù xuống hiểm trở cho trận đánh tái chiếm Cổ Thành Quảng Trị. Và hải pháo của quân đội Hoa Kỳ đã giúp
đã trợ giúp cho nên đã tái chiếm cổ thành Quảng Trị ngày 16 tháng 9 1972. Vì vậy, kính mong thị trưởng Tạ Đức Chí, quý vị nghị viên và các cư dân trong thành phố Westminster cho được đặt tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị tại Freedom Park, là nơi rất an toàn và sẽ không bị đánh phá bởi những kẻ xấu, và cũng là nơi hầu hết các du khách đến Little Sài Gòn này đều muốn đi thăm viếng tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Du khách từ ở xa, các tiểu bang và các nước đến khu Little Sài Gòn Westminster, và cũng để tiện là nơi du khách thăm viếng một chỗ, du khách không có thì giờ để đi những nơi chọn nhiều chỗ trong thành phố Westminster, và để thành phố Westminster cũng bảo trì dễ dàng hơn. Đồng bào quân dân kháng chính và quân đội đồng minh Hoa Kỳ đã hy sinh trong trận tái chiếm cổ thành Quảng Trị. Các cựu quân nhân, các cô chú bác còn hiện diện mỗi khi thấy tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị sẽ an ủi với sự hy sinh xương máu của mình, cùng đồng đội và cùng chiến đấu bên nhau năm nào để bảo vệ cho hai chữ tự do. Hiện tại, sức khỏe của tôi cũng không được khỏe, nhưng tôi cũng dáng cố gắng đến đây hôm nay để dự buổi họp quan trọng này, để nói lên nguyện vọng của mình trước khi nhắm mắt lìa khỏi thế gian này. Vì vậy, kính xin thị trưởng Tạ Đức Chí và các nghị viên trong thành phố Westminster và cư dân trong thành phố Westminster vui lòng chấp thuận cho được đặt tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị tại Freedom Park, là một nơi thuận tiện cho các du khách và các cô chú bác lớn tuổi mỗi khi ra ngồi tại tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ để nhớ lại cái trận đánh hào hùng năm nào, và mà cả thế giới đều ngưỡng mộ về trận đánh này. Và có nhiều du khách đến City Westminster thì City có thêm được nhiều tiền thuế. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Kính chào quý vị. Tôi là cựu thiếu tá Trần Thị Huy Lễ, Thủy quân lục chiến, trưởng phòng xã hội sư đoàn Thủy quân lục chiến. Kính chào quý vị. Mayor, Vice Mayor, and the entire council, city council. My name is Lê Thị Tran. I am a former Marine of the South Vietnamese of the Republic of Vietnam. I'm also a former president of the female member of the military servicewomen of South Vietnam from 2014 to 2022. The battle to retake Quang Tri lasts for 55 days and nights from June 1972 to September 16, 1972. More than 7,000 lives were lost among all military branches and ranks. Among those were American military advisors who had participated in the battle. More than 3,650,000 Marines lost their lives. They made the ultimate sacrifice. The entire country of South Vietnam was proud to see the flag of the Republic of Vietnam flying high on the sky of Quang Tri as they were being raised by the Marine on September 16, 1972. The Marine Division made boundless sacrifice, but there were also sacrifices that were made by the Navy, the Air Force, the paratrooper, Special Force, Commando, Armor Division, local militia, as well as the people of Quang Tri.
but that's not the only thing. There was sacrifice that was made by our ally, the American advisor and the American servicemen and women who participated in the battle. There were hundreds of air missions by our American allies. They not only dropped bombs, but also paratrooper, so that the paratrooper could come and participate in the battle. There were naval artillery support from the Americans or allies, so that the city could be retaken. So because of all this sacrifice, I'm respectfully asking that Mayor Ta, as well as the entire city council, and also the citizen of the city of Westminster, to approve Freedom Park as the location for the monument. Freedom Park is a safe place, so that the monument would not be vandalized. Most tourists who visit the city of Westminster or Lower Saigon would want to visit the monument, and it's convenient when they can visit the monument as well as the War Memorial. Tourists from near and far, when they visit Lower Saigon or Westminster, it's convenient for them to visit all these monuments and War Memorial, because they don't have time to go to different places during their visit. Also, it's convenient for the city to maintain the monument and the memorial. The servicemen and servicewomen, as well as the people of Quang Tri and their American ally, made sacrifice, including ultimate sacrifice, to retake the city. Former military servicemen and women are here. They are still alive. They would be proud when they can see the monument at Freedom Park, as well as to honor the sacrifice by their brother and sister-in-law. I am 84 years old. I'm not in the best of health. I'm here today to ask you to approve the Freedom Park as the location for the monument, and to express my wish before I leave this work. So again, thank you, and I ask that you approve Freedom Park as the location for the monument. Thank you. All right, so do we have any speaker on Zoom? Yes, Mayor, we do. We have a pre-advanced speaker, and the first speaker will be Dan Corella. Bây giờ đến So những you người may unmute tham gia yourself qua cái by màn pressing Zoom. *6, and you may begin speaking. Tức là Khải cũng có quyền ở nhà Khải coi Zoom. Tức là ngay bây giờ Khải cũng chỉ mở Zoom lên, Khải thích thì Khải ấn nút, Khải xin phát biểu. Good evening, Dan Corella here, 45-year homeowner, United States military veteran of the Korean War, and an independent voter with no party chủ nhà 45 năm I've been và từng là analyzing cựu and công voting nhân in tham gia cuộc elections chiến for Việt over Nam. half a century, and it's my observation tonight that for 4 of you, Yes, your Mr. political Corella party will come back to you in a moment. The next speaker with their hand raised is Dao Tran. Ủa sao họ lại pass không cho ông nói tiếp nữa mà cho bà Đào Trần nói? Mr. Tran? Hello? What's me to do it again? Hello? Good evening. Right in. Hello? Hello? Họ bị trục trặc kỹ thuật, tức là bây giờ họ cho bà Đào Trần nói mà cái ông kia ông vẫn online. Tức là ông nói thì vẫn là cái ông kia ông có cái microphone, còn bà Đào Trần thì không có nói được phát biểu. Hello? Không nghe tiếng We're bà gonna try Đào one Trần. more speaker and see, we may be having an audio problem. The next speaker, Dao Tran will come back to you in just a moment. The next speaker, Amy Walsh.
Nào bây giờ đến họ chuyển qua Amy Wash. Amy Wash, you may begin speaking. Hi, sorry, it didn't pop up that I could unmute, so, oh God, where to start? Không I biết think bắt the đầu từ biggest đâu. thing that I want to start with tonight is I'd like to, talk about the last meeting, and then Bạn muốn nói I về cái came cuộc in họp a lần little trước. late to tonight's meeting. You know, real world stuff. Gotta get in the way of this. Just the lack of the respect that I have seen our council members give to the residents. Tức là It's ý là hội just, đồng it thành makes phố me đã nauseous. coi thường It's cử tri, so coi upsetting. thường cử dân. And Và bà ta for rất là the thất vọng, gentleman rất là that tức was giận. speaking earlier about his friends that had passed in the war. Bà ta nhắc lại cái lời kiều của I'm dân nói honestly là not đồng there, đội so của I don't ông know ta which trở one of về you trong did it. But the những fact cái that bao xác chết. someone up there thought it was brilliant to go ahead and start checking their phones while someone is talking about, it floors me. It Và floors me. bà ta nhắc lại ông ta là You know, đã there's been so trong lúc phát many biểu đã phải meetings ngừng that lại you all để mà have hỏi có requested người nào respect đó from đã us. đang nghe phone trong lúc ông ta Yet phát biểu. you never Thì give bà nhắc us the lại respect và bà ta nói là quý vị không có tôn trọng at chúng all, tôi. remotely whatsoever. Đó là khi mà ông này cũng đang phát biểu. There's a có người reason đã nghe why phone. residents come to the meetings and are very upset, are very angry. Và nói là đó là tại sao cư dân khi mà đến họp hội đồng thành phố họ rất là when they're at the bất mãn, meetings. rất là thất vọng, rất là tức They're giận. treated with disrespect Tại vì quý vị because coi the thường council cư dân, members quý vị and đối mayor xử với cư dân một generally cách rất don't là thiếu listen tôn to trọng. public comments. They're too busy thinking about what they're going to say, what they're going to read, Tức you know, là come ý back as a cô rebuttal. Amy này có nói là trong lúc mà It's just, cư dân phát biểu blows thì my mind. cái hội đồng thành phố không có thực sự lắng nghe mà họ I chỉ agree tính with toán Dr. Nindrum và họ when he muốn was làm saying that cái gì it's họ sẽ about phải nói cái gì, saving tức là our parks họ or có lack ngồi thereof. để cho mấy người này We have nói very hết little giờ nhưng mà parkland. họ không có thực tâm họ lắng Come nghe. on. As far as the monument goes, Còn về cái chuyện tượng đài, again, I was there for the last meeting, and the Một lần fact nữa. that it went on as long as it did, my và God, I was able to get all of my cổ nói college cổ có mặt ở classwork trong cái lần vừa rồi và cái cuộc While họp cứ listening. kéo dài I mean, dài come dẳng. on. This is a city, and we need to run it like a city. Và đây là cái thành Not phố, like quý vị phải điều hành nó như một A cái high thành phố school, chứ không you phải know, là một ESP cái trường club trung or học. something. I mean, my God. Ý bà ta nói là điều hành cái buổi họp Out of the là city. rất là luộm thuộm, rất là Because of this council and the amateur. direction of the city. And I'm not the only one. rất là lôn côn. At this Thiếu point, chuyên nghiệp. the only reason I keep coming to the meetings is because I did so much while I lived in the city that I don't want to see that city fail. Bà nói là bà And đến sadly, tham gia họp that's tại what vì it bà looks like không is gonna muốn thấy happen. cái thành phố bị Because giải people thể. cannot get their heads out of their butts and away from the campaigns and the politics Mà to bà ta actually đang do lên the án things những that cái are người right. thành viên hội Step đồng it thành up, phố chỉ or you're lo not gonna get the tranh votes cử mà không at có all, quan tâm, không remotely. And I lo agree with Terry làm that tròn this các vai trò this trách nhiệm của election họ season is để gonna be mà awful for you giải guys. quyết những cái vấn nạn trong thành phố. I mean, I can't tell you how many times I tell people, don't vote for this person, definitely not this person. Fix it. Put SS on the ballot. Let us vote. Giải quyết us cái vote. chuyện Let us vote. Let us vote. phá I'm gonna sản keep của saying thành it phố until I have no time. để trình Let lên us quận vote. để người ta Let us vote. bỏ I hope cái Terry is đề chanting mục này with vào me. trong cái Let us cuộc vote. bầu cử Let us vào vote. tháng 11 Oh, by năm the nay way, let để us cử vote. tri có cái cơ hội quyết One định more là có thing, muốn gia let hạn us cái vote. thuế này hay không. God, I do have a lot of time, don't I? Jeez. Và I guess muốn let có us vote thêm again. giờ Please, let us vote. Do the right thing.
làm let ơn. us vote. Ý bà ta nói là let us vote là cho chúng tôi bỏ phiếu, cho chúng tôi bỏ phiếu. Mà nếu mà cử tri chỉ có thể bỏ phiếu nếu mà quận người ta tổ chức trưng cầu dân ý, còn không đó thì quận người ta sẽ nương theo cái cuộc bầu cử tháng 11 này, người ta bỏ vào cái lá phiếu nó gọi là cái ballot, thêm một cái đề mục cho những cử tri ở thành phố Westminster, cái phần mà có muốn gia hạn thuế hay không. Thì chỉ có khi nào quận chính thức người ta tổ chức trưng cầu dân ý hoặc là người ta bỏ vào cái phần bầu cử, cái ballot, cái lá phiếu đó, thì cử tri mới có thể bỏ phiếu mới quyết định được. Okay, we can hear you. Dan Corella here, 45-year homeowner, United States military veteran of the Korean War, and an independent voter with no party preference. I've been analyzing and voting in elections for over half a century. And it's my observation tonight that for four of you, your political party and you have made the same serious error. And that is that the issues today are not all black and white. There are huge shades of gray as well in almost every issue. So let's focus on taxes. Taxes are a basic element, the financial aspect of every state, county, and every town in this country. Now, tax is not a feel-good word like happy birthday, but there are good taxes and there are bad taxes, and a responsible civic leader needs to make the distinction between the two. The payroll tax taken out of a worker's paycheck to provide for that worker's Social Security retirement benefit is a good tax. And I have yet to hear of anyone, Republican, Democrat, or Independent, who returns their Social Security check back to the federal government because it came from a collected tax. And there are bad taxes. One of the worst is the state gasoline tax. It's written for a good cause, repair and maintenance of streets and highways, but the authors failed to put in adequate spending controls. And right now, polls show that a huge majority of Californians, Republicans, Democrats, and Independents, all want the gas tax temporarily suspended. Sadly, the Democratic governor does not. That 54 cents per gallon gas tax is what you should have been publicly opposing, and not the tiny 1 penny city tax, which has spending controls and a comprehensive written report given to all Westminster residents. Let's cut out the political baloney that the Westminster 1 cent tax is a financial burden on residents. These are tough financial times for most families have to budget their finances. Generally, Westminster residents have to focus their budgets on three main categories: food, housing, and transportation. Transportation, because in Westminster, there seems to be a 3-car average per household. Okay, if a housewife goes to the grocery store and buys $10 worth of food, milk, bread, eggs, and fruit, she pays zero, not 1 penny in Westminster city tax. When that family pays their monthly rent or mortgage payment, there is zero, not 1 penny in Westminster city tax attached. But if they buy $10 worth of gas, they pay over $5 in taxes, half the cost of the gas. Now that's a financial burden. Why don't you more people be honest and focus on what really hurts Westminster residents? The Westminster 1 cent tax is a good tax. It doesn't hurt financially overburden anyone, but it benefits an entire city. It's what has kept this city solid for the last 6 years. What's really sad is that I keep listening, but I never hear what 2-4's alternative is to the 1 cent tax. I'm really concerned that your actions will result in the first city council financial failure in the long history of Westminster. But indeed, if that happens politically, you can be sure the media and the California Democratic Party will highlight your failure all the way south to Louisiana and north to San Jose. And politically, that failure label will stick to each one of you like glue. Thank you. Theo quý vị đến suốt đời, cái ý mà cái cuộc đời chính trị, cái tương lai chính trị.
is Del Tran. Giờ Please đến ba unmute đầu chờ. yourself and you may begin. Chị không biết bà nói tiếng Việt hay tiếng Anh. Hello. Yes, please go ahead. Good evening. First, I want to raise my voice about the Quang Tri Victory Monument. Đầu tiên là bà muốn nói về For me, cái tượng đài tái chiến của This thành is phố. a wrong project for the city. Bà ta nói The đây là một city cái supposed dự án sai lầm. not supposed to do a project Nói just là hội đồng thành for phố thì the cái Vietnamese đó không phải people. trách nhiệm của hội đồng thành The phố. city is for every community, not only Vietnamese. Bà So, này sao bữa nay bà lại nói because giống như Khải từng nói, có nghĩa là Just cái trách nhiệm của hội đồng thành phố là có Kimberly bộ phận holds trách nhiệm lo cho jealousy toàn thể and cư dân, hatred. tất cả các cộng đồng, So, chứ không phải chỉ có she lo cho cộng đồng Việt and Nam. Tidal and Tức là nếu mà hội đồng thành phố mà suốt ngày chỉ có the đề nghị first xây tượng đài Quang Tri vinh danh Monument quân lực Việt Nam Cộng Hòa thì như vậy nó không có công bằng. goes indefinitely. And then they already find another place to go. And then now they want to build another monument with the same subject. And they Ý bà use nói the là trước đây city Trần Thái Văn Chí resources Tà đã muốn for xây cái mộ this bia rồi mà mấy người kia không chịu project. thì họ đã phải It mang is lên San so Jose họ ridiculous. dựng ở đó. Nhưng mà bây giờ thì They put on- Kimberly Hồ they put phải on đổ hold lại muốn indefinitely, xây tiếp tục xây lại cái tượng the đài tái monument chiến của by thành a phố Trị ở non-profit Westminster. organization, which is everything on their own. They don't use anything from the city. But now, Kimberly Ho, because she wants her face. So she asked with 3 votes, they use the city to make this project. And since then, they Tức là use a bà lot Trần of đang tấn city công thì bên Kimberly resources Hồ for nói rằng là numerous bên cái Hồ muốn lấy điểm, meetings. thành ra mới hy And vọng kiếm được about- 3 phiếu để Let mà me tell you about the biến cái dự design. án này trở thành cái dự I án của know hội that đồng thành phố, everybody tức là thành phố already phải chịu said trách nhiệm, thành phố many ủng hộ, times thành that phố đứng ra this lo cái chuyện design này. is way too big for any city park. Bà And I nói remember là one cái time tượng the đài mà cái thiết kế Park and cái Recreation Committee gọi là cái already cái said that dimension, tức là they need to cái redesign kích thước smaller. của cái tượng đài nó quá And lớn, then they will cái suggest khổ nó quá the lớn để mà But they keep thiết kế để that mà design. xây For dựng me, ở bất kỳ it cái is- công viên nào ở Westminster. I agree with Mà thực sự như vậy, Mr. tại vì Roger cái Mitchell công viên ở that Westminster nó this chỉ là city những cái has miếng a đất rất là lot nhỏ, of things nó to do. lớn hơn một cái công viên tư nhân ở This trong những cái committee khu and about apartment this monument thì already nó cũng chỉ wasted lớn gấp a đôi gấp năm lot thôi, chứ nó of không phải time, là một cái almost công a viên đúng year. nghĩa mà to lớn như Talk là about Mile Square monument. Park của Pha And Tùng they don't Ballet, have của Quận a Tham, place that hay yeah, là but cái they already have trên design. New York And now nó like cũng có Mr. cái công Vice viên tự nhiên phải Chairman quên tên rồi, already he said that September 5, Central Park so ở the New York. statue will be delivered. So he want to put the city council on pressure to have a place for them because the statue already. This is so ridiculous. Bà cái này thật là buồn cười khi mà ông Hoàng Tấn Say Trì one more time. ông This áp design lực is hội đồng way thành phố too phải big chọn cái for địa điểm mà any áp lực city thành phố park, phải cho let phép ông alone xây dựng là tại freedom vì park. là cái tượng đài đã được Like I cái hope some of you gọi là cái want tức to là put this cái design cơ sở nhận thiết kế mà will xây dựng overpower cái đó, tức là họ chưa đặt ở trong cái công viên nhưng mà họ đã làm xong cái tượng đài rồi. Thì giống như hồi nãy ông Hoàng Tấn Kỳ nói đó, tức là 5 tháng 10 hay là 5 tháng 11 thì họ sẽ giao, tức là ở Utah họ sẽ trở về đây để giao lại cho quý vị quan, tức là bây giờ tìm chỗ để đặt thôi. Otherwise, they cannot have it. Even Thì bà này bà chống, bà là chừng bà chống, nhưng mà thật sự bà cũng chẳng phải là vì quan tâm đến lý tưởng nguyên tắc hay là những cái lý do mà bà nêu ra, giống như bây giờ là vấn đề công bằng đối với những cộng đồng khác, hay là vì vấn đề bảo vệ công viên, hay là cái vấn đề mà trách nhiệm hậu quả. Thật sự họ chỉ là vì vấn đề mà phe nhóm
from the tức là park bà ta không muốn for là them to nghị play viên Kimberly sport Hồ or just to được enjoy quyền xây cái the tượng đài open này, tại vì space. như vậy thì nghị So viên Kimberly please Hồ sẽ có listen được uy tín, to có the công đối với cộng benefit đồng để có of thể the mà đi ra vận động Westminster. tranh cử, có thêm Listen to phiếu them. và có thể sẽ thắng And Charlie để trở thành city thị has a trưởng. lot of things Tức to là họ do, phải tìm cách not just họ about this chặn project lại không or cho xây cái Australia. tượng đài này để Thanks mà a lot. giúp cho Charlie đắc cử thôi, chứ cũng Thank chẳng you for phải là listening. vì cái chuyện mà công đạo The hay next là speaker. lý tưởng gì hết. Next speaker is Claudia. Please unmute yourself and begin speaking. Thank you. Good evening, everyone. Buenas noches. I'd like to start off this meeting by saying that it brings me great joy to see residents standing up and speaking out about how our city is falling apart. Bài này bạn ấy rất mừng khi thấy những So much cái time cư dân talking đó about the lên tiếng monument mà that it's cho now thấy là thành phố distraction of đang what is happening under rã all là our thành noses. phần, Could tức là this be thành phố intentional sắp so sửa that giải we thể, aren't looking at the thành phố đang dumpster tan fire that nát. is Westminster? Let's not forget the senseless murder of Bobby East on Westminster and Willow, just a Mà few bạn short mới nhắc blocks là from cái vụ mà schools, Hà Nội parks, là cái and vụ mà homes, một all in người broad daylight. I have lived in tay đua Westminster in the same đẳng cấp residence for quốc almost tế 10 đã bị years. đâm chết Just last week, tại on the night of Westminster the cách đây 18th, 2 being tuần. thankful for my roots and key here, because it's also no surprise how much illegal fireworks exist in our city. I crawled through my home at 11:30 p.m. as I rushed to my children's room while there was a shooting outside, about 30 feet from us. Several bullets, one that destroyed 2 windshields and on my neighbor's car, missing mine by inches, flew in our city. My children are afraid to sleep in the Vào room. 11 giờ đêm How do I trong tell lúc them bà that the city we đang live chăm in sóc is no con bà longer thì safe? ở cách bà có mấy chục Then, feet not too long khoảng after, I hàng hear trăm about thước men là left có homeless bắn in lộn this và đạn district. đã bắn bể Now, kính am I xe hàng surprised? xóm, cũng No, bắn cách because bà we có know mấy the thước. city homelessness issue continues to Và be vấn passed đề over. vô gia cư So, cũng of vậy, course, escalation is expected. càng ngày But càng what gia shocks tăng. me is the multiple, our hands are tied approach the city continues to band-aid the situation with. What has to happen? Ý nói What là exactly cái has to happen? bình thì trầm trọng như vậy So, mà what không do nói all chữa these mà have in chỉ common? dùng những cái It's băng District keo Area để 2 that bandage, is being affected. bandage đó, tức So là what mấy is cái the băng city keo doing? dán những cái vết cắt Are we being looked để over mà because dán we lên aren't cho có little vẻ như synagogue? là đang So I hear that's not a điều great trị, area nhưng mà thật anymore. sự không có Is trị it tận because gốc we mà aren't chỉ the là dán nice ở or bên wealthy ngoài cho area có of thôi. Tức Westminster? là chỉ What needs to nói happen? những cái chuyện tào Again, lao. who needs to die? Whose blood needs to be on your hands so you can start doing right by your constituents? Bà nói bây giờ But of chừng course, nào let mà us quý not vị confuse. Let us continue tay to quý talk vị about dính it. máu Let us của ai, continue to đến talk chừng about nào this ai enormous chết statue that thì holds quý no vị mới value to phải the majority thức of our tỉnh people. để quý vị mà bắt This đầu is a niche request, quan tâm đến and thành it's phố starting để to look mà like favoritism. But làm I know tròn trách that's nhiệm not a của quý vị. surprise to those of us who are being ignored. Do the sensible Và thing bạn and nói put là the monument bạn at lên tiếng dùm cho Westminster. những người If mà this bị monument has that much ruồng meaning, it bỏ, won't matter where không it được is. quan tâm. If they truly cherish this monument, where it sits should not deter them from visiting this location. If you go to the WMP website, their hours of operations says the location is open for visitors from 5 a.m. to 7 p.m. But they are available 24 hours a day, 7 days a week, and I can bet it would be extremely flexible to work with the community and interest groups to come visit the monument. These tantrums about placing it at Freedom Park or any other publicly owned land is getting out of hand. Bạn nói là cái chuyện mà đòi phải đặt cái tượng đài ở cái công viên tự do và những cái công viên trong thành phố thì đã vượt tầm vượt kiểm soát rồi. Rồi những cái tantrum, những cái sự mà vùng vằng, tức là những cái trận lôi đình mà là giữa ăn vạ đó. We can start saying goodbye to police department thanks to the mayor, to Charlie, and to Kimberly. All they care about right now. Bạn nói là trong khi sở cảnh sát thì có thể bị nguy cơ là bị giải thể, không còn sở cảnh sát nữa, Westminster không còn sở cảnh sát nữa, thì Charlie Nguyễn Mạnh Trí và Kimberly Hồ không quan tâm mà chỉ lo tranh cử thôi. Đã kêu gọi hội đồng thành phố hãy thông qua để mà để trình cái dự luật SS lên cho quận để mà người ta có thể bỏ vào cái ballot để mà tháng 11 này cử tri có thể bỏ phiếu. Mayor, that concludes the Zoom speakers as well, and concludes our communications. Thank you so much. With that, I close our communication.
Next, we have consent calendar. All matters listed on the consent calendar are considered routine and may be approved by a single motion followed by a roll call vote. There will be no separate discussion of this item unless members of the council or staff request that specific items be removed from the consent calendar for separate action or discussion. Bây giờ họ bắt đầu họ chuyển qua tức là cái phần phát biểu của cư dân đã hết rồi, không còn ai muốn phát biểu nữa. Bây giờ hội đồng thành phố bắt đầu biểu quyết, bắt đầu họp và thảo luận, tranh luận để mà bắt đầu biểu quyết để mà thông qua những cái nghị trình. Yes. Okay, I apologize, Mayor and Council, if you can please press to vote on your screen. Just for the purpose of the public, in the past, we've actually done voting on our screens, and this was pre-COVID. And for whatever reason, the technology just wasn't there, and we weren't able to, but now we're reverting back. Bây giờ họ nói là cô nói là đã, tức là cô Thị Ký cũng như cô Tổng Quản trị nói là họ đã set up để bây giờ cái là hội đồng thành phố khi mà biểu quyết thì có thể là nó gọi là on screen thì nó hiển thị lên trên cái màn hình, thành ra là cử tri có thể thấy được ai bỏ phiếu ra sao. Public hearings. This is the time where any member of the audience wishing to speak on the public hearing item may step forward. Tức là bây giờ cư dân lại có quyền tiếp tục phát biểu, nhưng mà cái phần này là phát biểu theo từng cái nghị trình một, từng cái đề mục một, có là những cái vấn đề liên quan. Mình muốn góp ý về cái đề tài nào thì họ đang bàn về cái đề tài nào thì mình có quyền góp ý về cái đề tài đó. Tức là đang nói về vấn đề mà sở cảnh sát có quyền sử dụng vũ khí quân đội, tức là cái vũ khí mà không phải là dân sự mà nó là vũ khí có thể là được quân đội sử dụng đó. So this is the time for anyone in the audience wishing to speak on a public hearing item via Zoom or in person to come forward and address the City Council. They do have 5 minutes to speak on the item, and the item currently is an ordinance of the Mayor and City Council of the City of Westminster adopting an amended military equipment use policy for the Westminster Police Department. This is currently placed on the agenda for first reading and introduction, read by title only, and wait for the reading. Cái này có ông anh không biết không? Anh chàng này chắc là nhân viên cảnh sát hoặc là sĩ quan cảnh sát thôi. So we're here tonight to speak about the AB 481. As you know, last year in September, Governor Newsom approved many different legislations that affected law enforcement agencies across the state. AB 481 was one of them. AB 481 governs the use of military equipment. Đây là đang nói về cái luật mà cho cảnh sát có quyền sử dụng những cái vũ khí sát thương mà nó thuộc lại nó gọi là cái gì, tức là nó thuộc về nó được vào cái hạng mục, tức là hồi xưa đến giờ là được coi là quân sự cho quân đội đấy, chứ không phải là dân sự. Tức là cảnh sát thì họ cũng từ xưa giờ cũng chỉ sử dụng súng lục, súng trái khế, súng côn, Glock. Nói chung là người dân người ta cũng có quyền mua những cái vũ khí giống như vậy. Cùng lắm thì họ sử dụng cái tương tự giống như M16 mà đây nó gọi là AR-15, AR-15. Nhưng mà những cái đó thì người dân vẫn có quyền mua. Nhưng mà bây giờ là họ đang nói đến là có thể sở cảnh sát họ có quyền họ hợp đồng để họ mua những cái vũ khí hạng nặng, những cái vũ khí mà dành cho quân đội từ xưa đến giờ mang tính là vũ khí mà phản đối dùng cái gì, tức là vũ khí on June 22nd, những cái khí tài quân sự đấy, chứ không phải là chỉ là những cái vũ khí dân sự giống như hồi xưa. At that time, after that council meeting, it was posted to the
police department website as per the legislation's requirement for a minimum of 30 days review. Rồi có lẽ là Khải sẽ nâng cái phần này ở đây, tại vì giống như Khải trình bày cái phần này họp thì có thể họ sẽ đi qua từng cái đề mục, thì các bạn nào mà thật sự muốn quan tâm thì các bạn có thể vào cái website của thành phố Westminster, thì cứ search trên Google Westminster City thì sẽ lên cái phần Westminster City Council Meeting. Thì nếu mà các bạn muốn quan tâm theo dõi thì có thể trực tiếp vào cái kênh YouTube của thành phố Westminster, thì họ cũng có upload, họ livestream để mà các bạn theo dõi. Còn cái phần Khải mà vừa xem vừa góp ý vừa thông dịch như vậy thì phải tạm ngưng ở đây, bởi vì họ sẽ đi vào chi tiết những cái nghị trình mà có thể kéo dài 3-4 tiếng. Thì tạm thời mấy hôm nay thì Khải còn bận bịu một số chuyện Khải cần phải giải quyết, thành ra Khải không có thời gian để Khải tường trình cho hết cái buổi họp. Nhưng mà có thể bắt đầu từ tuần tới Khải ổn định rồi thì Khải sẽ mỗi có buổi họp ở thành phố, kể cả bên thành phố Garden Grove hay là Fountain Valley, thì Khải sẽ trực tiếp phải livestream theo cái dạng giống vậy, tức là Khải không có tham dự, Khải ở nhà, phải theo dõi, phải sẽ vừa thông dịch, không hẳn thông dịch hoàn toàn, nó gọi là paraphrasing, tức là mình tóm tắt, mình chỉ nói, tức là dịch sơ sơ cho nó thoát được một vài cái ý chính thôi, chứ mình không có phải là dịch cho nó theo cái kiểu mà thông dịch viên mà có ăn lương mà phải dịch cho hết cho đầy đủ. Tức là mình nghe thoáng thoáng những cái điểm chính thì mình cũng trình bày lại, chia sẻ để cho các bạn nắm được vấn đề. Rồi mình cần thì mình có góp ý, rồi từ cái tuần tới trở đi hay là có thể từ tháng 8 trở đi thì Khải sẽ là làm việc đều đặn hơn, nghiêm túc hơn. Thì những cái lần tường trình như vậy thì Khải sẽ tường trình từ đầu đến cuối. Còn bây giờ thì chắc Khải cũng đang bận công chuyện, Khải phải cũng giải quyết cho cái chuyện của mình trong thời gian còn phải sắp xếp một số vấn đề, giải quyết một số vấn đề. Thành ra Khải xin tạm ngưng chương trình ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và xin hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình tới. Dạ, chào các bạn.